và Quốc Hưng. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Thấy không có ai mà được gì hết trơn. Thấy có cái anh kia kìa, đúng chất đàn ông luôn. Đàn ông gì mà mông to quá. Cái gì cũng giành làm, nhưng mà về tới nhà rồi chả gì ra đâu hết. Xin mời quý vị dành một tràng pháo tay thật to thật kêu để cùng chào đón cặp vợ chồng son đầu tiên. Xin chào hai bạn trẻ. Rồi mời hai bạn giới thiệu về mình. Dạ em tên là Vũ Đức Hiếu, năm nay 23 tuổi. Hiện tại em đang làm nhân viên kho ở siêu thị á. Em hiện đang ở đâu? Dạ em ở thành phố luôn. Thành phố Hồ Chí Minh. Dạ. Đúng chưa? Thế còn em? Dạ em chào anh Quốc Thuận. Dạ em chào chị Hồng Vân. Em là Trần Thị Thủy Tiên. Em năm nay 21 tuổi. Thủy Tiên đang làm nghề gì? Dạ hiện tại thì em đang ở nhà trông em bé. Đã có em bé rồi hả? Lâu chưa? Dạ. Dạ em bé được 8 tháng rưỡi. Xin chào bà mẹ trẻ. Cô gì? Cô mẹ trẻ. Rồi, Hiếu và Tiên hai bạn quen nhau trong trường hợp nào? Dạ lúc đó là em cũng là nhân viên ở trong siêu thị luôn. Thì chồng em lúc đó thì đang là nhân viên an ninh của siêu thị. Thì tình cờ gặp nhau thôi. Lúc đó em cũng không có ấn tượng gì với chồng cả. Thì vô tình có một cô bạn á, nói là con trai ở trong đây á, tao thấy không có ai mà được gì hết trơn á. Không có ai gọi là đàn ông hết. Trời. Xong rồi cô bạn đó của em thì mới chỉ ra đối diện là nhưng mà tao thấy có cái anh kia kìa, đúng chất đàn ông luôn. Cái thì em mới nhìn qua đối diện thì em mới nói trời đất ơi, đàn ông gì mà mông to quá. Lúc đó là để ý cái mông luôn rồi. Dạ thì chưa có thấy cái mặt. Chưa thấy cái mặt. Chắc đang khòm xuống. Đang khòm xuống lấy cái gì á. Dạ thì thấy là trời ơi, đàn ông gì mà sao mà mông to quá. Đàn ông mông to quá kỳ lắm. Thì bạn em cười nói vậy mới là đàn ông. Lúc thấy cái mặt thì sao? Mặt chồng lúc nào cũng hầm hầm, nhìn thấy ghê lắm. Không cười cho nên Dạ, không thấy cái cười. răng khểnh luôn. Dạ không thấy gì hết. Vậy á, tức là ấn tượng đầu tiên gặp mặt là thấy Mông không to. thấy mông to thôi. Dạ thấy mông to thôi. Còn bạn này? Tối em làm về, cái chị này chị add Facebook, cái em thấy cái hình, sao ai mà nhìn lạ quá. Mình đi làm mình không có thấy ai như vậy hết. Cái em cũng kết bạn luôn. Cái sau em mới hỏi là ai vậy? Cái chị này chị mới trả lời là em làm chung công ty với anh. Cái xong em mới nói là ủa làm gì có, anh đi làm trước giờ anh đâu thấy ai giống vậy đâu. Cái xong là thì ra là cái hình hồi đó lúc mà chị này chỉ mập, mặt chỉ tròn lên nhìn dễ thương lắm. Còn giờ chỉ gầy, với đó là em mới không nhận ra. Rồi lúc mà chồng gặp vợ ở ngoài đời á thì ấn tượng sao? Hết hồn. Hết hồn. Hết hồn vì lý do gì? Hết hồn đẹp hay sao? Vì không có giống như trong hình. Thứ nhất là gầy, thứ hai là không có giống như trong hình một xíu nào hết. Em mới bỡ ngỡ thì ra là cái cô này. Nhưng mà vậy thì sao quen nhau được? Dạ không phải anh nói quá chứ ở ngoài cũng cỡ 80% như hình rồi. Không, nhìn em có nét khởi mi một. Dạ thì lúc đó chỉ có nói chuyện qua lại như bạn bè thôi. Thì có một lần ảnh giúp em là ảnh dẹp loạn cho em. Dẹp loạn là sao? Cái đó giống như là bạn trai cũ của chị này, mà chị này không có thích, cứ đi theo hoài đến nỗi mà đi làm tới giờ về ở ngoài đợi sẵn. Thì em thấy vậy cái em tức. Nếu mà đã thương thì đã khác rồi, thì người ta đã sẵn sàng giao chợ. Còn này chị này chỉ trốn, chỉ nhờ em chở về. Qua bữa sau cái em hẹn ra nói chuyện cho xong là từ bữa đó trở đi là anh này từ bỏ luôn. Em ra em nói cái gì mà người ta chạy đi luôn? Thì em kêu là nếu mà Tin nó thích bạn thì nó đã đồng ý cho bạn chợ này nọ rồi. Còn giờ Tin không thích bạn thì thôi bạn đừng có cố gắng nữa. Cố quá thành quá cố thôi. Còn bao lâu thì hai em mới chính thức yêu nhau? Trong khoảng chắc cũng 1 tháng. Rồi hai đứa quen nhau được bao lâu thì cưới? 7-8 tháng. Ủa sớm dữ vậy? Trời, lý do? lúc đó là em 19 tuổi mấy đúng không? Dạ đúng. Dạ tại vì em thấy ảnh á là cái cách suy nghĩ của ảnh già dặn, chín chắn hẳn, không có mê chơi. Có một lần ảnh làm em cảm động đến mức mà em phải suy nghĩ tới việc đó. Tức nghĩa là mỗi buổi sáng đi làm á thì ảnh hay dẫn em đi ăn sáng. Thì vô tình một lần em phát hiện là hay anh ngồi trong quán cà phê anh ăn bánh mì. Cái em mới nhắn tin em hỏi anh ủa sao anh ăn bánh mì mà không ăn phở chung với em đi. Cái anh mới nói chứ thôi anh nhường cho em ăn phở, ăn bánh mì được rồi. Rồi biết đâu được là ảnh thích ăn bánh mì thì sao? Dạ với lại lúc dạ với lại lúc mà đi chơi chung á thì ảnh lúc nào cũng bắt em ăn thiệt là nhiều hết đó. Ảnh còn lưu tên trong điện thoại của em á là má cay á. Ảnh nói em á mà không ăn nhiều lên á
là anh không có nhận em là bạn gái của anh đâu. Khi nào mà em mập lên được 48 kg á thì anh nhận em là bạn gái cuối của cùng anh. thì có lên 48 kg được Dạ không? không, lên có 1 kg. Dạ ăn quá trời ăn luôn, ăn kinh khủng lắm, người ta gọi là ăn như hạm luôn á. Không lên được cái gì hết trơn. Như vậy là 19 tuổi là làm đám cưới. Dạ. Rồi bây giờ có em bé rồi á thì Hiếu có biết chăm cho em bé không? Dạ ảnh là số 1 luôn á chị. Nói chung một tay em làm hết. Hay quá ha. Nhưng mà ví dụ như Hiếu đi làm thì vợ ở nhà chăm được mà cần gì phải nhờ ai? Có nghĩa là vợ em vụng về lắm chị ơi. Vậy hả? Dạ. Cái gì cũng dành làm, nhưng mà về tới nhà rồi chả gì ra đâu hết. Không gì ra gì Dạ. hết. Giống như dành làm việc nhà, dành lau nhà quét nhà, giặt đồ, nhưng mà làm cái này quên cái kia. Hoặc là đang làm thì đi nói chuyện, đi giỡn cái này giỡn cái kia. Em thì lại không thích như vậy. Làm xong đi rồi mình nghỉ ngơi khác. Tại vì ở nhà á là bình thường là có mình em với con ở nhà thôi. Thật sự ra mà nói là em không có thể nào mà có rất là nhiều tay để vừa làm cái này vừa làm cái kia. Thì em cứ nói thôi mình làm cho con mình xong trước đi, rồi mấy cái kia thì mình làm sau. Còn chồng em á thì muốn là em phải làm xong xuôi cái đó về ảnh không có thấy. Mà nhiều khi á, một ngày mình chăm con một mình xong rồi á, mệt quá, nhiều khi buổi trưa á em ngủ quên. Có khi em ngủ quên em không ăn cơm luôn, tới chiều á em mệt. Không phải là lười mà là chỉ có một mình thôi thì mình không có thể nào mà quán xuyến hết tất cả mọi thứ được. Nhiều khi á, mới vừa dỗ ngủ được chút chừng nửa tiếng là chị kia chỉ dậy mất tiêu. Con gái hả? Dạ, chị dậy mất, mình chẳng làm được gì hết. Tại bám mẹ, cứ khóc cứ đòi mẹ bế. Nên là nhiều khi cũng nói cho chồng hiểu lắm á. Mà tính của chồng em nó ngang lắm. Em nói thì chồng em không nghe, người ngoài nói thì chồng em nghe. Vậy thì hai vợ chồng có hay cãi nhau về chuyện chăm sóc con không? Dạ thường xuyên luôn, cãi nhau từ lớn đến bé luôn. Thường nhất là về cái gì? Dạ thường á là về cách vệ sinh cho con. Thì em nói là buổi tối là không có nên tắm, mình chỉ lau sơ người sạch sẽ cho con thôi. Thì anh là không đồng ý. Ảnh thì ảnh muốn là phải tắm rửa sạch sẽ. Nhưng mà trẻ con mà mới có 8 tháng mấy thì tốt nhất là không nên tắm đêm. Em bé nó còn nhỏ. Thì em giải thích cho anh không có hiểu. Trẻ con mà nó đâu có thể nào mà ngồi im cho mình đút bột nó cũng quay qua quay lại thì người bột sẽ dính rất là nhiều. Thì em lau sơ lại sạch sẽ rồi em để cho con em bớt no xong thì em sẽ đi lau người. Thì anh không chịu. Anh nói là em lau bột không có sạch sẽ, dính lên đầu lên tóc con này nọ. Rồi lau người không có sạch. Không phải, vợ em đã lau rồi nhưng mà con nó vẫn dơ, vợ em mới khó chịu. Còn cái vụ tắm là giờ em biết rồi nên em không có nói. Vợ em là thường xuyên đút con của em ăn bột là nó dính đầy người chứ hả? Dạ, dính từ trên đầu xuống. Ủa vậy thì em đút bột cho con em ăn thì chắc có lẽ nó sạch sẽ hơn. Em đút ảnh chê dơ, anh đút còn dơ hơn em nữa mà ảnh cũng không có chịu. Không, trong cái cách mà kể về cái chuyện mà chăm sóc con á, giờ trong đôi mắt của chồng em có những cái gì đó nó rất là bức xúc. Em có thể kể ra một vài chi tiết để cho thấy rằng vợ em trong cái việc chăm sóc con nó vụng về. Chị nói nè, tâm sự đi, tại vì đây là người bố đang chăm đứa con cũng cỡ tuổi con em đó. Đó, rồi anh chỉ kinh nghiệm cho. Đi làm nguyên ngày về mệt rồi, nhưng mà về tới nhà thì nhà cửa bừa bộn, chưa có lau nhà quét nhà này nọ, rồi mấy cái thau đồ tắm của con cũng quăng lung tung. Rồi nhiều lúc em cũng bực, em dành làm á thì không chịu, cứ kêu là thôi anh chăm con đi để em làm cho, nhưng mà làm không có được. Dạ tại vì á là thấy chồng đi làm về mệt rồi á, mình cũng không có muốn là để cho chồng làm. Thì em muốn là ảnh giữ con để cho em làm. Cái tính của ảnh rất là khó chịu. Tại vì em bị cận á, em quét nhà nhiều khi á có chút xíu bụi hay cọng tóc em không nhìn thấy. Anh quét lại, anh nói em quét cái nhà kiểu gì mà hả, anh quét lại cả đống luôn nè. Nhiều khi em cũng bực, anh nói chuyện cứ cọc lắc vậy mà làm em khó chịu lắm. Vậy mỗi lần cãi nhau vậy có bao giờ ảnh xưng mày tao với em không? Dạ có, ảnh xưng mày tao với em là thường xuyên luôn. Thí dụ cái câu chửi giống như nào mà em cảm thấy bức xúc? Con em á khóc dữ dội quá mà em thì muốn mặc cho cái tã cho nó xong thì ảnh la em nói bế con lên đi, mày không làm được để tao làm cho. Em cảm thấy bức xúc. Mình á thì mình muốn chăm con, mình mặc đồ này nọ xong xuôi hết đã thì mình dỗ cũng được, đâu có ảnh hưởng gì quá nhiều đâu. Mà ảnh á thì ảnh cứ nghe con khóc rồi dạ, sót đúng ảnh không? Sót nhưng em cũng sót nữa, em phải kiềm chế cái bản thân em lại để em làm. Mà anh không có hiểu, ảnh cứ hối rồi ảnh chửi em, ảnh xưng mày tao, anh kêu mày không làm được thì để tao làm cho. Thì có một lúc á, em coi trên một cái chuyện hài á thì nó kêu là vợ chồng á nhiều khi á xưng mày tao nó cũng vui. Em mới anh ơi mình thử mình đó. Kêu vợ chồng xưng mày tao thử coi. Nhưng mà em chỉ là nói lúc đó giỡn, em chỉ nói là chỉ theo thử thôi. Từ lúc đó trở đi là anh cứ quen miệng, anh cứ mày tao suốt mày tao suốt mày tao suốt. Ai biểu trời ơi trời ơi đi coi. Cái chuyện nào vậy? Vợ chồng đậu. Vợ chồng đậu kêu mày tao không à? Nhưng mà em chỉ nói là chỉ kêu giỡn thôi nha, chỉ kêu bây giờ thôi.
về sau thì không được gọi, nhưng mà ảnh cứ ê mày, lại nói chuyện em làm gì anh cũng ê mày rồi cãi nhau ảnh cũng mày tao với em luôn. Rồi ảnh dùng dằn làm ghê lắm kìa. Rồi có mét phụ huynh không? Dạ có chứ, em mét mẹ hoài luôn á. Rồi mẹ nói là sao? Mẹ chửi ảnh, nhưng mà mẹ không có la ảnh trước mặt em, nhưng mà mẹ gặp riêng ảnh á, lúc mà ảnh đi làm về ghé chỗ mẹ em bán hàng á. Thì mẹ chồng á phải không? dạ. Thì mẹ nói là không được xưng hô vậy với con Tiên. Ảnh cũng dạ thưa nào xong rồi ảnh nhắn tin ảnh xin lỗi em. Cái em mới hỏi mẹ mới chửi anh nên anh mới xin lỗi em đúng không? Cái đúng rồi, mẹ chửi anh quá trời luôn. Anh biết lỗi rồi, anh xin lỗi rồi, xong tối về anh lại kêu mày tao tiếp. Trời đất ơi. Rồi mẹ chồng em có chỉ cho em một cái cách nào đó để trừng phạt ảnh không? Dạ có. Mẹ em nói là hả, nói mà nói mày tao á, mày tát cái mặt nó cho đúng, tát cái mặt nó cho tôi. Rồi sao, em có tát vô mặt anh không? Dạ không, lúc mới đầu thì em không có dám tát. Thì em chỉ hù ảnh thôi. Nhưng mà có một lần á, có mẹ đó thì em chỉ tát vui nhẹ vô mặt thôi. Thì lúc đó là đang có một cái ly cốc với nước mắm á, cái ảnh húp nguyên một cái ly nước mắm vô người em, kêu tao cho mày đi tắm lại nè. Trời đất ơi. Lúc đó em giận sôi máu luôn. Nhưng mà anh giỡn hay là anh làm thiệt? Cái này anh chị phải hỏi ảnh á chứ em Hiếu, không biết. thiệt hay là giỡn? Dạ vừa giỡn vừa thiệt, tại lúc đó cũng bực quá rồi mà không có gì gành hết. Vô tình vừa ăn cái ly cốc xong lấy tạt luôn. Mà đâu có dính nhiều đâu, vậy dính lên tường hết rồi. Xào dính Dính tóc, một ít dính vô tóc người. à. Có bao giờ em bị vợ em có những hành động tương tự vậy với em không? Thì nói chung hai vợ chồng làm hoài. Hồi lúc em đang ngồi máy tính của vậy, chị tự nhiên chị lấy nguyên chai nước lạnh, chị ngồi chị đổ hết vô người em luôn. Trời ơi. Thì trên đầu xuống thấy quần luôn. Tại vì ảnh lì lắm, ảnh mê game. Lúc đó em có bầu, em kêu là anh ơi chở em đi chơi đi, ở nhà hoài chán quá. Cái ảnh mới kêu chứ đi đâu giờ này, thôi đi ngủ đi. Cái ảnh mới ngồi chơi game tiếp. Em bực mình quá, em bực mình chịu không được luôn. Em đang uống nước, em lấy nước em đổ từ từ cho nó chảy từ trên xuống dưới quần của ảnh. Mỗi lần game cãi nhau như vậy thì có Bất phân thắng bại không? Có ai thắng ai thua không? Dạ thường á là ảnh thắng không à. Tại vì á ảnh nói khỏe lắm, em nói không lại. Đúng rồi, nói ngồi lên canxi não này thì thiếu canxi não nữa. Dạ có, nhiều lúc cãi nhau á tụi canxi hoài luôn. Mà mỗi lần dạy ảnh sợ mà anh không có chừa, ảnh làm sợ nữa. không chừa. Dạ ảnh không biết sợ chị ơi. Nhưng mà tới bây giờ vẫn còn mày tao. Dạ con. Nếu một ngày nào đó con em nó kêu bằng mày. Em chẳng biết là ảnh có nghĩ là con ảnh sẽ kêu ảnh bằng mày nếu mà ảnh còn kêu bằng mày tao nữa hay không thôi. Thôi mình là người đàn ông văn minh, đúng chưa? Em là người đàn ông văn minh, là về nhà tất cả mọi việc em đều lo quán xuyến, em một tay em làm hết. Nhưng mà cái cách mà em xưng hô với vợ vậy vẫn là chưa văn minh. Thôi hãy là một người văn minh hoàn hảo, đó là đừng kêu bằng mày tao nữa. Có đồng ý không? Dạ. Bây giờ có dám đứng lên hứa không? Đứng lên hứa à? Hứa với chị. Đúng không quý vị? Đúng không? Em hãy là người đàn ông văn minh, một người chồng văn minh và một người cha văn minh. Bây giờ vậy nè, hai đứa cùng đứng lên. Em hứa xong rồi á là hai đứa nói luôn cái mong muốn thay đổi ở nhau đi. Em muốn chồng em thay đổi cái gì, rồi em muốn vợ em thay đổi cái gì, Nắm hứa tay luôn nhau và nói. rồi hứa luôn. Đó, vậy đó, lên làm chứng nè, đó. Chồng hứa từ giờ tới đi sẽ không xưng mày tao nữa. Rồi nhưng mà vợ cũng phải bớt hậu đầu này nọ trong công việc. Đó, chồng có nóng lên thì cũng nhịn một chút đi để khỏi có cãi lộn lớn. Đó. Quá hay. Rồi giờ vợ nè, vợ mong chồng thay đổi gì nè? Em không có mong anh thay đổi gì nhiều hết á. Em chỉ mong á là anh nhường em chút mấy lúc cãi nhau á. Không vậy sao? Không vậy sao? Tại vì á mỗi lần em với anh cãi nhau anh dữ lắm, em cãi không có lại. Nên là anh nhường em chút xíu đi cũng đâu có sao đâu. Nếu mà anh nhường em á thì em sẽ chủ động em xin lỗi anh. Rồi chồng mong muốn bớt đoạn đó thì nhắm coi là có bớt đoạn được không? Dạ thì em sẽ cố gắng hoàn thiện cái công việc nhà của mình để không có bị chồng chê nữa. Thấy vợ nói vậy đứt ruột đứt gan không? 21 tuổi nè, 23 tuổi nè. Quá trẻ. Tuổi này là tuổi còn phải đi chơi nè, còn phải trải nghiệm nè, còn phải thu thập rất nhiều những cái kinh nghiệm sống. Nhưng mà bây giờ á, lỡ rồi, đã là vợ chồng của nhau rồi, là cha mẹ của một đứa con 8 tháng mấy rồi, thì bây giờ á,
cái sự nỗ lực á phải gấp đôi gấp ba những người bình thường khác. Người ta có cả gần 4-5 năm để người ta trải nghiệm, người ta thu thập kinh nghiệm để làm cha làm mẹ, làm chồng làm vợ. Mình đây mình bị nuốt giai đoạn đó rồi. Thành ra bây giờ bản thân mình phải cố gắng hai đứa tự tìm hiểu cái cách mà để làm công việc nhà á, cho nó gọn gàng á, là mình có thể học được. Học ai đâu, học cha mẹ. Nếu không có cơ hội mình học ở trên mạng á, được hết. Sắp xếp bằng cái đầu trước. Ví dụ sáng mở mắt ra mình sẽ tính mình làm cái gì, trong lúc cái việc này vậy mình tranh thủ làm cái kia. Nhưng mà con á mà nó ngủ là mẹ phải tranh thủ ngủ liền. Việc gì không cần biết, em cứ tranh thủ em ngủ cho chị. Tại sao? Để em có sức khỏe. Đúng rồi. Khi con nó thức thì lúc đó mình sẽ làm những công việc kia. Lúc đó hai mẹ con cùng đồng điệu với nhau về cái đồng hồ sinh học. Chứ không cứ trái giờ nhau là em sẽ chết vì em không còn sức. Hiểu không? Và khi nó không có sức khỏe thì cái đầu óc không có minh mẫn để mà có thể nghĩ được bất cứ một cái việc gì hết. Nhớ nghe, đó là kinh nghiệm ha. Còn ông bố chịu khó lên mạng search những cái làm thế nào để đảm bảo sức khỏe cho con tốt nhất, từ dinh dưỡng cho tới cách chăm sóc. Đó thì bây giờ hai vợ chồng phải hết sức hỗ trợ nhau. Chứ không á là tụi em sẽ cãi nhau thâm điên như vậy, rồi sinh ra rồi mày tao, rồi nổi cơn điên lên, rồi đánh lộn nhau, rồi y xèo, rồi tội nghiệp đứa nhỏ. Đúng không? Ok. Chung tay Nghe. ha. Rồi. Chúc hai đứa hạnh phúc. Trước khi quen em là đã có quen một người khác rồi. Hãy về một bên thôi chứ không thể nào vậy hoài được. Bây giờ xin mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng tiếp theo. Xin mời hai bạn giới thiệu về mình. Dạ em xin chào chị Hồng Vân, chào anh Quốc Thuận và chào quý vị khán giả. Em tên Tạ Văn Thành, em năm nay 32 tuổi, đến từ Khánh Hòa. Dạ em hiện giờ ở nhà buôn bán. Ủa nhưng mà bạn đang ở Khánh Hòa hay ở Sài Gòn? Dạ em đang ở Bình Thuận. Từ Bình Thuận vô đây. Dạ. Thế còn em? Em xin chào anh Quốc Thuận, chị Hồng Vân và toàn thể quý vị khán giả. Em tên là Lê Trần Thanh Thiện. Năm nay em 32 tuổi, 30 tuổi. Đó là thấy dễ thương rồi đó. Nhớ lộn tuổi của chồng. Nghề nghiệp của em là dược sĩ ạ. Dược sĩ. Dạ. Đúng không? Ủa em ở đâu? Dạ em đến từ Bình Thuận luôn ạ. Bình Thuận. Là hai bạn từ Quê Bình em Thuận là ở vô Bình đây. Thuận. Dạ. Rồi, bây giờ hai em là gặp nhau trong trường hợp nào? Cách đây cũng khoảng 6 năm. Lúc đó là em chưa có công việc làm đó. Thì em có đi làm thêm ở một câu lạc bộ bida. Em làm nhiệm vụ đó là em là thu ngân. Lúc đó thì ông xã hàng ngày á, tới câu lạc bộ chơi bida thì thấy anh đánh cũng hay. Xong mình cứ quan sát thế mà thấy cũng trẻ, Phong độ. cũng không phong độ gì lắm, mà nhìn thấy nhỏ con. Mình nói sao mà nhỏ con mà đánh bida sao hay dữ vậy trời. Vậy đó hả? Dạ, rồi xong cũng để ý. Rồi xong sau đó thì cũng có một ông anh mời em đi ăn tối. Rồi xong tới thì cũng rất là tình cờ ngồi sát ông xã em bây giờ. Đến lúc mà ngồi kế bên nhau ở cái chỗ tiệc đó thì sao? Rồi sau cái bữa ăn tối hôm đó đi hát karaoke chơi, thế thì cũng đi luôn. Rồi sau đó vào karaoke, ông xã em mới hỏi em là có hát song ca được hay không. Rồi hai đứa song ca bài gì? Lâu quá rồi em cũng không nhớ lúc đó Rồi là nhưng cái mà bài có gì phải nữa. là trong cái đêm đó là em đã ấn tượng về ảnh không? Dạ thì cũng vui vẻ, thấy cũng em? hiền. Dạ. Còn em thì sao? Cũng bình thường, cũng coi như là người bạn đi chơi bình thường vậy thôi chứ cũng không. Đến bao lâu thì hai em mới bắt đầu là thích nhau và yêu nhau? Khoảng vài tháng á. Trong thời gian đó thì có nhiều chuyện vui không? Trước khi quen em là đã có quen một người khác rồi. Rồi lúc mà quen cô này là có buông cô kia chưa? Có không? Lúc đó là chưa có định quen. À. Thì đương nhiên là vẫn còn người yêu cũ. Có nghĩa là bắt cá hai tay vậy, đúng không? Cũng có thể nói như vậy. Đó, mỗi tay một con cá đó. Ủa nhưng mà đến bao lâu thì em biết rằng là chồng em còn quen một người phụ nữ khác nữa? Đến khi em đặt vấn đề hôn nhân với ông xã em. Trời ơi, lúc đó em mới biết chồng em bắt cá hai tay hả? Trời ơi. Dạ. Em xem tài siêu phàm em giấu hay vậy? Đâu kể chuyện nghe đi, kinh nghiệm rồi. Anh Bin cũng đang muốn hỏi kinh nghiệm. Em không nói thì không biết thôi chứ cái gì đâu. Nhưng mà thời gian biểu em chia làm sao? Mình đi với cô này thì mình ngưng với cô kia. À. Ngưng cô kia là ngưng sao? Thường là buổi tối. Buổi tối vậy là ban ngày là em ở vợ em đúng không? Đi chơi với vợ em đúng không? Rồi buổi tối buổi tối đi cô kia đúng không? Ít em đi chơi ít không có đi nhiều đâu. Thời đó Rồi đâu có đi nhiều. ba mặt giáp nhau không?
chắc không. Không có giáp Chưa, ta mới chưa. giấu được cả năm đó. Nhưng mà rồi chị hỏi thiệt là lý do gì mà em lại chọn vợ em mà em buông cô kia? Cái lúc mà em thất bại trong công việc á, là em vô lại Sài Gòn này em làm nè. Thì lúc đó vô thì các mình rồi nói chung là gạt chuyện tình cảm luôn rồi. Không có định quen ai nữa, khó quá bỏ thôi luôn. Thời gian đó thì vợ mình bây giờ nè thì quan tâm thì cứ ra vô hoài vậy. Thì mình thấy cái tình yêu nó lớn. Thì mình quyết định thì đằng nào cũng là phải về một bên thôi chứ không thể nào vậy hoài được. Cảm nhận là vợ mình yêu mình nhiều hơn, đúng không? Gọi là Dạ. tình yêu lớn đó. Lúc đó là quyết định là Minh cần phải có cô nào rồi đúng không? Dạ. Vậy là hạnh phúc quá rồi, vậy hai chồng lấy nhau có vỡ òa về những cái gọi Vậy là thật xấu đó. Đó. đến cái phần gọi là đại hội vạch mặt đó. Bây giờ anh hỏi em trước nè, vợ em nãy giờ mọi người có đồng ý rằng là cô vợ cô quá hiền không nè? Có không? Quá hiền đúng không? Thì anh nghĩ là cái cô vợ không có cái tật xấu gì không? Nói chung là tật xấu thì không có ít. Có nhiều. Tức là tật xấu thì không có ít mà là có nhiều, nghe chưa? Hay quá, mặt mỹ mãn kìa. Cái mảng. Ủa, kể đi. Bây giờ mình liệt kê đi. Hiền vậy chắc ở nhà suốt ngày bị em ăn hiếp con đúng không? Ngược lại anh. Em bị ăn hiếp hả? Chứ sao? Nhìn thấy hiền vậy thôi chứ đánh nóng lắm. Thí dụ mà em mà sơ hở cái gì đó là coi như là cãi mà nhẹ nhẹ là đã đập điện thoại rồi. Trời ơi. Nhẹ nhẹ thôi. Thôi giờ đập em không? Chưa đủ trình độ. Chạy không lại em đâu. Chạy không lại em. Em bỏ chạy thì vượt đâu kịp mà. Dạ nó chơi với tánh vợ thì nóng lắm. Nóng mà còn bảo thủ nữa. Chồng nói thì ít nghe lắm. Em thử em kể một ví dụ thôi. Vừa rồi chuyện mới nhất nè là sinh nhật bả. Mà bà muốn mua đồ ăn về rồi hai vợ chồng nấu, hai vợ chồng ăn thôi. Nội bộ trong gia đình thôi. Nhưng mà tình cờ là bữa đó là có ông anh ông lên chơi. Thì lỡ gặp rồi thì mình phải mời vào chứ giờ chẳng lẽ sao? Vậy mà mời vào vậy mà giận em. Để nói là không có mời ai mà sao có ổng nữa. Tự nhiên ông tới mình đâu biết đâu. Ai mà biết. Bở nóng rồi làm gì? nóng giận là coi như là không tham gia cái bữa ăn đó luôn, nằm trong nhà luôn. Rồi xong đó em với ông anh đó ngồi ăn uống một mình luôn. Rồi xong rồi bữa đó làm sao? Em có giận vợ em không? Thì giải thích cho chị nghe mà chị vẫn cứ trách mình vậy thôi. Còn em sao? Chồng em nhiều tật xấu không? Tật xấu thì chỉ có ví dụ như là nhậu. Nhậu về thì em hay nhằn, xong bắt đầu nói qua nói lại, rồi xong lại nóng tính, bắt đầu gây lên, rồi xong bắt đầu đá cái này đập cái kia, làm ầm lên. Đó, rồi em cũng bực bội, em nói anh đá cái gì, anh đập đồ với ai? Em cũng tức thì em nói lại như vậy. Thôi giờ em trước đó, em mong muốn vợ em thay đổi điều gì? Bớt nóng tính. Đỡ nóng tính. Kiểm soát lại cái hành động của mình. Và cái quan trọng là coi như là sống là phải mở lòng ra. Chứ không có thể nào mà dùng từ ích kỷ thì hơi nặng, nhưng mà nói chung vì mình quá, mình phải coi cái người xung quanh nữa. Mong vợ thay đổi cái điều đó thôi. Chứ còn mọi thứ còn lại thì vợ tốt, công việc trách nhiệm có nè, nói chung là người vợ tốt. Chỉ có cái là hai cái đó thôi. Là nóng tính với lại không có mở lòng. Rồi còn em Còn em mong chồng thay đổi cái gì? bớt nhậu. Dạ bớt nhậu rồi đừng có nóng tính, đi xẹt qua đập cái này, xẹt lại đá cái nọ. Thế mà làm kiểu đó là em khó chịu vô cùng. Em không thích dằn mặt em kiểu đó. Vậy thôi. Dạ. Các em đã mấy đứa con rồi? Dạ hiện giờ chưa có đứa nào. Ồ. Mong không? Có mong con không cưng? Mỏi mòn. Mỏi mòn. Tụi em lấy nhau bao lâu rồi? Còn khoảng 2 tháng nữa là đúng 4 năm ạ. Bây giờ tụi em một bạn là 30, một bạn là 32. Thì chị thấy như vậy nè, tụi em lấy nhau là gần 5 năm rồi, đúng không? 4 năm. 4 năm? Dạ. Lấy nhau được 4 năm, yêu nhau 1 năm nữa là coi như là 5 năm biết nhau hả? 6 năm á. 6 năm biết nhau 6 rồi. năm. 6 năm biết nhau thì cái thời gian đó vì ở bên cạnh nhau nhiều quá, nó thành như là một cái thói quen. Mà thường á là các cặp vợ chồng á phải có những cái làm mới. Làm mới ở đây là để chi? Để tạo những cái cảm giác hưng phấn hoặc là những cái xúc cảm, một cái tình cảm nó giống như là hồi hai bạn còn đang yêu nhau á. Tại sao mà nói việc này với hai bạn? Bởi vì hai bạn chưa có con, thành ra vẫn giống như hai người đang yêu nhau, là hai vợ chồng quá son đi. Thì bây giờ tranh thủ cái thời gian này các bạn phải tận hưởng. Có những cặp vợ chồng mà các bạn không có cơ hội để làm điều đó. 21 tuổi đã lấy chồng, 23 tuổi đã lấy vợ. Các bạn không có nhiều thời gian để trải nghiệm, để rong chơi, để mà có thể hưởng thụ cái cuộc sống này nhiều. Thì đã có con rồi.
thì trong khi các bạn có cơ hội làm cái việc đó, các bạn phải nên tận hưởng. Thì nó sẽ có hai lợi một công mà đôi chuyện đó. Thì các bạn vừa được tận hưởng cho bản thân mình, và đồng thời trong cái thời gian đó là các bạn sẽ có em bé. Thì sau khi có em bé rồi thì các bạn hưởng hết rồi, đầy đủ hết mọi thứ rồi, tại sao giờ mình không làm, đúng không? Cái việc mà em nên mở lòng chị thấy cũng tốt. Tại vì có những lúc chị cũng có những cái tâm trạng như em. Tại vì chị nói em nghe cái tâm lý của người phụ nữ, rất mong muốn những cái lúc mà chị ở riêng với chồng mình, bạn ấy muốn hâm nóng lại, bạn ấy muốn tạo một cái cảm giác nó khác đi một chút. Để làm chi? Để sau cái bữa sinh nhật đó tụi em sẽ có những cái phút lãng mạn bên nhau trong cái chuyện vợ chồng. Rồi biết đâu là hôm đó lại thụ phấn thì sao? Thụ phấn. Em hiểu không? Nhiều khi người vợ người ta chuẩn bị những cái điều đó nó từ buổi sáng hoặc là cả nhiều khi cả tuần trước đó lên kế hoạch hôm đó vậy đi, cuối cùng á là trớt quớt phá. Thì thành ra là người ta buồn cho một cái sự chuẩn bị đó là chỉ muốn tốt cho cả hai người thôi. Thì em nên lưu tâm một chút xíu cái tâm lý, mình phải nói là cái tâm sinh lý của vợ em trong giai đoạn này đó. Cái đó là chị nói thiệt. Thì ví dụ như vợ em là cái người ít cởi mở, thành ra nhiều khi vợ em làm mà vợ em không chịu nói. Em muốn như vậy đó, nhưng mà thay vì nhá nói với chồng anh ơi bữa nay vậy đi, nhưng vợ em không nói. Vợ em muốn để em tự hiểu cảm nhận. Thì thôi tánh vợ mình vậy rồi, bây giờ mình sẽ là người chủ động, mình cởi mở trước, mình tạo những cái điều đó trước đi, đúng không? Để tụi em tận hưởng chứ cuộc sống đâu có bao nhiêu thời gian cho mình. Vui lên nhé, vui nhé. Và nhớ báo tin là có bầu nhé. Và bây giờ là phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà đặc biệt như sau. Trước tiên là một bộ sản phẩm sữa trắng da toàn thân Phi Thanh Vân, chiết xuất từ các dưỡng chất thiên nhiên, trị giá 2 triệu đồng. Và món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm sữa ong chúa viên nang Biflex, giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol, giúp tái tạo tế bào da, làm sáng da và mịn màng, trị giá 2.300.000 đồng. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ viên giảm cân Superstar của công ty Beauty Care USA, trị giá 900.000 đồng. Với các thành phần từ thiên nhiên giúp thanh nhiệt, giải độc, thu gọn vòng eo, cảm nhận hiệu quả ngay trong tháng đầu tiên. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu của chị Hồng Vân. Đó. Bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn đâu lưng lại và nghe kỹ câu hỏi của tôi nha. Món quà lãng mạn nhất mà chồng tặng cho vợ là gì? Món quà mà lãng mạn nhất bạn tặng cho vợ bạn đó là gì? Quay qua. Món quà đó là không có. Trời ơi. Rồi món quà cô Hiếu dành tặng cho vợ mình đó là món quà gì? Không có đồ ăn. Trời ơi. Mời cặp vợ chồng cô Hiếu chọn trước đi. Màu gì? Xanh. Màu xanh. Hai vợ chồng em màu gì? Mình màu hồng. Màu hương. Tôi màu vàng. Rồi mời chúng ta bước về cái thùng mà mình đã chọn. Đề nghị quý vị đếm nào. Thuận và chị Vân sẽ mở trước nha. 1, 2, 3. Rồi hai cặp vợ chồng chúng ta chuẩn bị mở thế nào. 1, 2, 3. Đó. Rồi. Và chúng ta có tới 2 phần quà sẽ thuộc về quý vị khán giả khi xem chương trình Vợ Chồng Son của tuần này. Đó chính là một bộ sản phẩm sữa ong chúa viên nang Biflex trị giá 2.300.000 đồng và một bộ viên giảm cân Superstar trị giá 900.000 đồng một hộp. Nhưng với điều kiện chúng ta phải trả lời được câu hỏi của chị Hồng Vân đưa ra. Và câu hỏi như sau. Cặp vợ chồng thứ nhất quen nhau bao lâu rồi mới cưới? A 7 tháng, B 8 tháng và C 9 tháng. Quá đơn giản. Có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Chương trình Vợ Chồng Son chúng tôi xin nói lời tạm biệt. Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son.